Ok, hello, chào anh em nhé. Hôm nay chơi theo sếp Dũng là anh em yêu cầu đi. Hôm qua anh em ồi kêu tôi chơi con này. Game thể loại gì đó. Nghe tôi cũng chả biết nghe đâu, anh em bảo game cũng game sinh tồn đấy. Thế bảo con này cũng đang hot, thế được. Qua anh em kêu tôi chơi đấy. Và anh em còn bắt tôi tải luôn nhé, vãi cái đấy. Ok, hello, xin chào tất cả anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với chuyên mục sinh tồn đêm khuya. Rồi, thì đêm rồi thì chúng ta cũng chỉ nói nhỏ được thôi, nói cái tông giọng trầm, không thể nào mà nói to như cái K1 được. Ok, vừa chơi vừa feel. Đợi tí tôi bật cái bảng chat nhé. Yêu cầu hồi 20 tháng 4 giờ mới chơi. Thì anh em cái đợt đấy là vẫn còn đang vướng con Green Hell thì phải. Tôi không nhớ không nhầm như thế. Đợt vẫn đang vướng con Green Hell, đang cuốn bởi con Green Hell. Cũng có khá là nhiều game cho nên là ok, ngày hôm nay thì tôi đã mua rồi. Chiều nay tôi vừa mua xong rồi, đào luôn, cài luôn. Ok, liên thanh thuyền nữa chúng ta vào luôn nhé. Fred Return. Con này có Việt hóa không anh em? Robin bảo sinh tồn trên đảo. Robinson à? Con này có Robinson à? Lót tinh chó này mẹ, chữ lót tinh to vậy. Anh em nghe mic được không? Nghe mic có to không? Kiếp mẹ cái nhạc ghê vậy. Mẹ của nhạc ghê vãi cả đái. Gì đây? Vua mode single co-op. Con này cày đã lắm rồi, đầu bao la. Sinh tồn có gắt bằng mẹ Green Hell không? Được đấy anh em ạ. Ra gì đấy? Lost your game back to any previous checkpoint before that. Có chơi mẹ Permit Death không anh em? Con này nhạc to vậy. Có để Permit Death không? Bật cái này lên thì là oăn thôi nhá. Vào thôi, tốt nhất là cứ để mặc định. Con này mới vào ông đừng chặt dừa, làm máy lọc nước nhanh không để toang. Không bằng nhưng mà chế độ Green Hell thì gọi bằng cụ. Thế à? Ngon. Hello anh Giai. Anh ra, mẹ đồ họa được quá nhỉ. Anh em xem có bị mờ gì không? Gì đây? À đang bay. Ui đi chuyện, cái đéo đây. Vẫn lên. Nổ mẹ máy bay rồi. Đi ra. Vẽ nổ máy bay mà vẫn ngồi đi. What the fuck? Ok. Mẹ nổ máy bay vẫn ngồi mẹ rất bình thản. Đấy, sao máy bay đéo thì có mỗi mình thế này. Ờ. Ờ. Ờ.
Bơi ra ngoài, bơi ra ngoài. Thanh niên phi công đâu? Ờ, mẹ bãi đái vậy. Get to line up. Ờ. Máy bay hạng thượng gia, mẹ một mình một máy bay ở bãi Cần Đai. Con này cũng cuốn lắm. Thôi rồi, ngày hôm nay thì anh em cùng nhau trải nghiệm thử con này xem nào. Ô mẹ đéo thì đã có line rap rồi này. Giữ E để ride along. Stop riding. Chuột nhanh vậy. Option. Input. Đây. Sensitivity đây. Để 20%. Vẫn nhanh lắm. %. Smoothing rồi. Để ít smoothing. Ở đây. Con đảo của chúng ta đây. Thế này làm thế nào để ấn tab để open. Rồi. Còn cái gì nữa không? Mẹ tỉnh dậy phát xong tự nhiên ở trên cái phao cứu hộ đéo hiểu kiểu gì. Lấy chèo á? Đâu? Chèo đâu? Ui chứ cắm một fuck. Thế mà đeo cắn mình. Press E để pick up. User partner line wrap to control the line wrap. Xem nào. Sử dụng cái paddle. Đâu? Cái paddle đâu? Đây paddle đây. Thế như nào đấy? Ở đây. Ở đây, trời ơi. Đậu man. Game khó thế. Bỏ phao là ăn noen đấy. Ở đây rồi, tôi lấy phao rồi, Khổ mẹ. Đừng ngã đừng ngứa mẹ, đồ hại đẹp phết đấy. Đấy, cất ở đây. Lấy cái dây. Không có gì. Mẹ cho một con rào bé tí này. Ở đây, stick này. Cũng quy để thả. Drag the zap to show holding right mountain. Đây, kéo vào trong. Được chưa? Đấy. Pick up một cái đồ vật gì đó nó có thể cầm lên. Gì đó? Pick một cái tài nguyên ở đây là bạn có thể tìm kiếm xung quanh cái đảo này. Ui, chuột nhảy thế. Vách cái đáy. Bơi tới nơi, rồi lại bơi lấy thuyền để trèo vào bờ. Đào quân qua một lần rồi qua đây không hay lắm nên không xem. Không hay á. Cứ sinh tồn là khoái rồi anh em. Cây cối ở chó gì kiểu này.
À, đây là rêu. 55 phát triển đấy. Bây giờ nó đang bảo mình nhặt được một cái tài nguyên nào đấy mà mình có thể tìm được. Chưa hiểu mẹ vấn đề lắm. Có giật lag gì không anh em? Cua này. Phải bắt được. Rồi đấy. Ấn C. Ấn C đấy. Ấn C để grab. Bắt đầu ấn C để open. Sao không ấy được? Ấn C để open the crafting menu. Ở đây được rồi. Lú vãi đái. Cái là ba lô bé tí vậy. Vẫn quy để nhả đây. Highlight to refine knife. Regrip in the craft menu. Cái này nó, tôi thấy nó có ngáo ngáo là đéo gì. Knife regrip in the craft menu. Đây, refine knife đây. Một cái dây thừng, một cái wood stick, lasting. Nào, một cái wood stick này. Palm sapling. Có cái dây nào không? Dây lấy đâu anh em? Chạy xung quanh này xem có dây không. Cũng có stamina này. Palm chi. Mượt đúng không? Hello anh em nhá, chào anh em. Đi nhặt đồ chế rìu, giết cua, lấy thịt, lấy trái dừa uống nước. Cái trái dừa uống nước thì tôi biết rồi. Mẹ game đéo là sinh tồn chả mẹ uống được dừa, uống chán rồi. Giờ lấy dây ở đâu đây? Aloe plant, aloe vera. Lấy cái này đâu ta? Lasting. Lasting lấy đâu ra? Lasting là 4 cái lever. Ferrous lever. Nhà cái đấy đâu? Tôi nhớ. Trèo được luôn. Mẹ game bố đời vậy. Ôi, mẹ game mẹ vãi đái nhở. Đây mình chọn nhân vật nữ nha. Để đâu? Trong này mấy cái đảo bé tí này sống thì đéo là được. Mẹ các ông đùa thôi à? Lukachi nó đéo cho nhặt cái gì cả. Dây thì phải chế. Dây chế từ cái cây có cái nhọn nhọn ý. Cái này à?
Đấy. Chuẩn mẹ luôn. Đúng chưa? Rồi, lấy cái gỗ nữa. Mẹ game của Lin. Đâu rồi? Cái gỗ tôi vừa thả đây đâu? Đây. Đấy, Refine Knife. Refine Knife này. Ngon chưa? Nào, tiếp theo là hầu ép để xem là cái đồng hồ ở đây. Thức ăn, nước uống, máu. Cái gì? SPF là cái gì? Nhớ biết SPF là gì? Ấn Left Mountain để rồi xem cái hàm lượng vi lượng hiện tại. Kỹ năng và cái gì đấy? Skill grab, kill grab giết một con cua. Ấn net control để ngồi. Skin grab using refine knife. Ok, diệt con cua. Nào. Con cua đây. Hold air the skin. Đi nhẹ vãi rồi. Cũng nhóp nhép xong rồi làm thịt. Nhìn bựa đéo chịu được. Rồi, grab a campfire. Grab a campfire. Campfire đâu? Đó. Cái này mẹ đồ mình chế được luôn. Thằng này kỹ năng sinh tồn bá đạo vậy. Đâu rồi? Được đâu? File pit. File. Cái này cũng được đúng không? Tôi nhặt cây về đã. Đứng ngoài nắng bị cháy nắng á? Thế hả? À đây, skill của mình đây này. SPD, thì mẹ còn cháy nắng nữa thì chịu rồi. Game mẹ chân thực vừa thôi. Ui mẹ chặt, nhìn điêu vãi cứt. Thì mẹ cũng đổ chứ. Thôi, nói chung là cũng có cố gắng. Ông phải chế được nhiều đồ kiểu như lên cấp ý. Khi chế được cái này thì xuất hiện cái liên quan. Ok. Hiểu. Được 2 cái rồi. Cái refine đâu nhỉ? Đây, refine này. Để tôi nhặt thêm cái nữa. Chặt phải cái đáy. Harvesting, đấy, lên cấp rồi này, lên cấp harvesting rồi. Đéo mẹ cho mình vào một cái đảo Việt tẹo này sống thì đéo là được. Rồi đấy. Có bạn nào fan Dũng CT vào đây xem không? Mẹ có cả fan Ánh Độ luôn đấy chứ.
Đây, Grab Kyling. Grab Kyling. Kyling chắc ở bên này à? Đây, lại 2 cái gỗ nữa. Fig tree này. Tại tôi qua K2 Dũng CT mới chơi cái này à? Hình như tôi thấy anh Dũng hình như cũng chơi con này mà. Đúng không? Hôm qua anh kia gì cũng chơi con này mà đúng không? Chả biết thì anh em bảo tôi chơi nhiều quá thì tôi chơi thôi. Này vừa mới mua xong đấy. Này vừa mua xong. Kyling Wood stick. Mẹ chế như nào? Kyling ở đây. X2 Wood stick. Nhanh lên tối mẹ rồi. Sao lại mới được có một cái nhỉ? Địch. Đấy. Rồi. Line the cap. Fire using the... đây. Sử dụng cái này để châm lửa. Hold E để châm lửa. The left button. Đi chợ vãi luôn. Phải dùng cả 2 chuột. Thôi cũng được. Nói chung là game thì cũng cố gắng là làm cho nó chân thật nhất có thể. Cook Grab meat bằng cách là attaching nó vào trong cái campfire. Đây. He để attach vào. Kích. Nói chung là con này nó cũng có cái độ chân thật đấy chứ. Có điều là cái đồ họa nó có làm nó không được trau chuốt cho lắm. Nói chung là mấy cái đồ họa tĩnh thì nó ok, nhưng mà mấy cái ấy thì nó nhìn nó không được thật lắm. Đây này, nói chung là mấy cái ấy nó tĩnh thì ok, thì đẹp. Ổn, nhìn vẻ bên ngoài thì đẹp. Tổng quan là đẹp, nhưng mà nói chung là cái hiệu ứng của nó không được ok cho lắm. Đây này, cây rất là nhìn cứng đơ, nó kiểu ẩu quá ấy. Ông có lấy cái la bàn trên pha, tôi lấy hết trong cái pha rồi. Bỏ cái đôn lúc đầu, nó cho đi hết slot. Cái nào? Cái ration này là cái gì đây? Đồ ăn à? Băng đếp. Đăng ký kênh cho bạn, thank you bạn nha. Thank you anh em. Ok, thank you anh em ủng hộ. Ăn được chưa? Giữ E. Ôi chết mẹ, tắt đi. Bao giờ nó mới chín nhỉ? Anh em thấy tốc độ quay tay của tôi chưa? Thấy tốc độ quay tay của tôi chưa? Đúng rồi, bao giờ nó mới chín nhỉ? Pick a coconut và giữ space để climb tree. Grab to climb. Đây. E để pick up. Được chưa? Hit coconut và xuống. Đâu? Quả dừa đâu? Đây. Được chưa? Nhạc đéo, nhạc bi thảm thế mày. Hit the coconut với cái refine canine này. Cũng chân thực ra phết. Ấn chuột trái.
để mở kiểu coconut ra. Như nào? Ring. Rồi. Cắt down một cái palm tree với cái rìu và chặt cái lá xuống. Mẹ đứng đây với được dừa mà. Nhớ phải trèo nên làm gì nhỉ? Tôi nhớ hiểu sao nó bắt mình trèo ạ. Nói chung là uống nước đã. Mẹ game củ chuối vãi. Thôi được rồi. Nhìn điêu với lìn. Uống hết nước. Nếu biết là uống được bao nhiêu luôn. Cái gì ấy? Phải có ánh rắm ạ. Uống nhiều quá là bị tiêu chảy. Vãi cả lìn cho anh em không bảo sớm. Rồi. Sao tôi chả nên tăng nước gì cả. Nước biển để uống được à? Thôi được rồi, cứ nhặt lên đi. Biết đâu sau này cần dùng đến. Thế cái này ăn được chưa? Ăn được rồi nè. Mẹ hết nước nhanh vậy. Bác cả uống nước dừa bị tiêu chảy lần đầu tiên tôi thấy. Mẹ nhạc vãi cả đái. Bây giờ cắt down palm tree. Rồi cần tìm nước nữa cơ. Cháu mẹ tự nhiên mẹ ấy nước ấy. À 1 phút. Rồi tôi hiểu rồi. Vứt hết vỏ đây. Uống tối đa 2 quả dừa và ăn tối đa 2 miếng dừa. Xem nào. Sao mà nước cạn ghê vậy? Dehydration rồi. Bị tiêu chảy rồi. Với cái rìu và chặt trên đéo được cái cây này. Chặt cái này phải dùng rìu. Dùng cái rìu này. 2 cái dao đá, stone tool và một cái dây. Được. Yukachi. Lúc đấy tôi chặt thấy còn đâu nhỉ? À, không chặt được nữa. Còn cây nào cái lá đấy không? Mẹ có hòn đảo nó cho bé tí này thì sao mà sống? Rồi hết nước luôn mẹ. Bị tiêu chảy là hết nước. Mẹ sao anh em không nói sớm tôi là có bệnh tật. Khổ rồi mẹ vãi cả lìn thật. Đừng chặt dừa không mọc lại đâu. À đéo mọc lại đâu. Cây dùng để chế dây thì mọc lại, đá thì có lại, mọi thứ eo có lại, còn mọi thứ là eo có lại đâu. Bị tiêu chảy thì mất nước. Thì tôi biết rồi. Ông phải chế đồ sơ sơ thôi, sống sót 1-2 ngày xong bơi qua hòn đảo gần để tìm đồ. À. Rồi, hiểu vấn đề.
Rồi lấy đâu ra cái đây này, Ducati này. Được cái nhặt khá là nhanh. Ok. Rồi. Chỉ thêm rìu. 2 cái stone. Cần 2 hòn đá. Được cái con này chế đồ khá nhanh. Rồi 2 cái rìu này. Thêm một cái cây. Đây. Cái gì vậy? Hết chỗ à? Group X. Cái đây nó bảo cắt một cái palm tree đây. Sao trái gì? Ở đấy được rồi. Ba cái stone chia 3 cả. Ông sinh viên năm mấy, tôi sinh viên năm 3. Nói về đồ thì Green Hell gọi bằng cụ đấy, đồ con này nhiều lắm. Vãi cả lìn. Mẹ tôi thấy mẹ cũng sơ sơ là mẹ cũng nhiều vãi lìn rồi này. Nhưng mà con này nó lại kiểu ấy từng bậc một à? Gì đây? Into palm front. Chẳng lẽ chặt cái lá thôi à? Bỏ cái stone tool trong người ra đi. Đây. Chặt cái ngọn thôi à? Mẹ làm tôi chặt mẹ cả cái ấy luôn. Đéo được. Chặt một cây dừa rồi chặt ngay đầu khúc dừa. Đây à? Rồi. Chặt rời cái palm front ra. Rồi. Giờ grab cái shelter. Bây giờ grab cái shelter. Shelter này. Water skin. Shelter này. 4 cái lá, 1 cái dây, 4 cái lá. Mấy con này lằng nhằng thế. 1 cái dây nữa. Dây thiếu rồi. Rồi. Vứt bớt cái này rồi. Cái này để làm gì đây? À, quả fruit à? Có ăn được không? Shelter thiếu gỗ rồi. Thiếu cây, thiếu một cái cây nữa. Đây. Shelter này. Ngủ để xếp này. Sleep. Grab a water skin. Ok, tôi đang làm ấy hết cho mấy cái hướng dẫn này đi đã. Ok, water skin.
Coconut frag. Cái coconut frag nữa. Bomber. Đó, coconut frag đó. Một cái lá, một cái dây, một cái claw, ba cục đá. Đá đây. Cái đấy làm sau á. Thế thì bây giờ mình sang bên kia đi nhỉ. Xếp được rồi đấy. Bây giờ đằng kia tôi thấy có cái đảo ấy, xa xa kìa. Tình hình là thiếu nước lắm rồi. Thiếu nước thì sẽ mất máu đúng không? Rồi, ngon. Rồi, đi thử sang bên kia nhá. Để có thể uống thì uống nước dừa đi, uống 2 quả thôi không bị đau bụng. Thế nhưng mà tôi hết bị đau bụng rồi. Đấy, hết đau bụng rồi. Đấy. Tôi uống 1 quả rồi đấy. Uống thêm 1 quả nữa đi. Đây còn quả này. Nhặt luôn 1 quả nữa để có gì. Ba lô con này nó hơi ấy ít nhỉ. Ba lô con này nó hơi ít. Được cái là nó cũng hình như là cũng không bị nặng khi mà di chuyển. Ông đi xung quanh đảo, nhìn ra ngoài xem có con tàu bị chìm đấy, ra lấy đồ rồi hẵng đi đảo khác. Con tàu, con thuyền á. Lúc tôi lên hình như là có. Cái phao của mình đó. Đây. Đây, cái phao mình để bên này. Sao mình lại chế cái shelter ở bên kia nhỉ? Thôi kệ mẹ đi. Chuẩn bị đi đồ mới sang đảo khác. Ở đảo khác có mấy con có độc. Thế hả? Đâu, ra đây xem có cái gì. Xem có đồ gì không. Gì đây? Tối có chả nhìn thấy mẹ gì cả. Live đến mấy giờ vậy? Tôi live thường là khoảng 1 đến 2 giờ. Tôi vừa thấy nhặt được cái gì mà. Đi bắt vợ đi. Coi chừng cá mập. Vừa nãy tôi lên tôi thấy con cá mập nhưng mà nó đéo đớp. Mẹ nhân phẩm vẫy đìn. Không bị lạnh hả? Alo plan. Cờ lo. Quả dừa đây. Ném bớt cái gì đi rồi.
Rồi chuẩn bị đồ sang thôi. Nhưng mà để sáng rồi thì mới thấy đường chứ. Thế bây giờ đi ngủ cho nó sáng, nhưng mà ngủ thì mất đói mới lại đi ngủ thì bị đói mới lại khát nước. Sleep. Cái gì? Sáng mẹ rồi. Vãi cái đái. Đây có cái miếng tôn này. Green Hell thì đi tìm vợ, còn con này là tìm cách về nhà ôm vợ. À. Thì mẹ thanh niên này số hưởng vãi cái đái. Thanh niên này số hưởng ấy chứ. PP plan. Cái Alo plan này tôi đéo biết là để làm gì. Đá thì chắc là nhiều đúng không? Vứt mẹ hết đi nhá. Nhặt cái PP plan này. Đây, tôi ra đây cho xem. Cá. Chả có mẹ gì. Gì đây? Vào như nào? Trong này à? Đây. Đây. Vứt cái gì bây giờ? Vứt mẹ cái này đi. Có lo thì vứt đi. Uống không vứt đi. Ngon đấy. Được thật sự. Refine hammer này. Mẹ. Đâu thế, còn bên kia còn một cái nữa đây. Đây có cái nữa này. Tôi ra nào. Claw dùng làm đồ hứng nước. Thế nhưng mà bây giờ đầy mẹ đồ rồi, làm nào bây giờ? À vẫn còn một slot này. Tôi quay lại tôi nhặt cái claw. Nhưng mà claw mình có thể chế lại được mà. Đây này. Cái claw chế được mà. Ui trời, mẹ building cái đéo ở đây. Sao tự nhiên nó mẹ ra một đống này. Claw. Cái con này nó cho ba lô bé quá. À mình có thể cất vào cái phao mà. Quên. Tôi cất vào cái phao đi. Cất mẹ vào cái phao. Cất băng đết với các thứ đi. Đi giờ. Cờ lo này. Búa xây dựng à? À, búa để xây dựng. Ok. Cái này không có gì cả. Vớ vẩn thôi. Đi, thế mình sang cái đảo bên kia đi. Ôi nhiều đảo thế. Vãi lìn, thế đi đảo nào trước? Thôi, cũng còn khá là ấy. Con này được cái là cũng khá là dễ chơi, không tụt dốc ấy lắm. Quên, chưa đẩy.
Ui, đừng có lật, đừng có lật, đừng có lật. Đừng có lật em ơi. Ok, ok, ok. Si cho. Cái ấy đâu rồi? Ôi mẹ đầu đâu? What the fuck? Kiếm đảo nào to an cư lạc nghiệp thôi. Tôi đều biết đấy, cái đảo nào to. Mẹ, nhìn đầu này. Nhìn này. Ôi ôi, mẹ được. Bổ mắt, bổ mắt. Bây giờ lấy cái húc này lên này. Nó là con gái thì tốt, nó là con gái mà. Tôi đéo biết đảo nào với đảo nào. Tôi cứ sang đảo kia đi. Đây, đảo này gần này. Trời bong bóng nổi lên ấy, tìm đồ để ý tìm đồ ngon. Có tất cả 16 đảo và cả đáy. Thế thì đi bao giờ mới hết? Có thể hướng N. Không, nhưng mà cái hướng này nó sẽ thay đổi thay đổi theo cái vị trí của mình. Nó không ấy đâu. Nó không thể nào mà nó cố định ở một chỗ được. Cái đảo này mình ở đây nhá, thì cái hướng đảo của mình nó sẽ khác. Nhưng mà mình chạy sang bên kia một đoạn, đây chẳng hạn như là tôi sang cái đảo bên kia thì cái hướng đảo của mình nó sẽ khác. Nó không thể nào mà ấy được đâu. Anh em. Ok. Ui, cá mập vẫn nhìn. Chỉnh lại như ARK thì hợp lý. Cái đêm hôm anh em có vẻ khá là khoái xem game sinh tồn này. Tôi sang cái đảo này xem. Cái đảo này nhìn có vẻ chả to lắm. Bầu trời nhìn làm cũng chi tiết ghê thế nhỉ. Đẹp phết đi. Khá là chân thật. Nói chung là đồ họa này cũng ổn. Nhưng mà tuy nhiên thì cái hiệu ứng đậm của nó lại không được xịn sò cho lắm. Ông lại chưa dùng la bàn rồi mới phán vậy. Chả thế. Cùng một cái địa điểm đó nhưng mà anh em đứng ở các chỗ khác nhau thì nó sẽ cho ra những cái hướng khác nhau. Bởi vì là anh xếp theo cái cơ chế tịnh tiến ấy, khi mà anh em bắt đầu anh em nhìn về hướng đảo đấy, anh em tịnh tiến sang bên trái thì cái hướng N đấy nó phải sang chỗ khác cơ chứ, làm sao mà nó còn ở nguyên đấy được. Nói chung là biết cái đây, ở đây thì tôi biết được cái đảo đấy ở đây, hướng NE rồi. Đấy, biết thực tế. Lại chưa dùng logpost One Piece bao giờ rồi. Tôi có xem One Piece nữa đâu anh em.
Cái đảo này thì nó khác mẹ gì cái đảo kia đâu. Claw đây, mẹ anh em tiêu claw mẹ. Đây claw, con gì đây? Tốt nhất là không đụng vào. Cái đảo này khác mẹ cái đảo, có cái thuyền nữa. Đảo này bé mà, khác mẹ gì cái đảo kia đâu. Nhấn đuôi anh em ạ. Có con gì này? Con gì to vậy? Con cua. Anh lìn. Nó cạp. Cái dao của tôi đâu? À đây. Ai nó cạp. Đau vẫy lìn nữa. Ai ơi. Mẹ nhỏ mà có võ. Ui đông vậy. Đéo chơi được. Cái lìn cua. Mẹ cua bá đạo vậy. Mẹ đéo phi được, tôi phi chết mẹ nó luôn. Thôi đi vòng quanh xem có những cái gì. Ui, toàn sinh vật mới thôi. Cái gì đây? Làm cái giáo nhỉ? Mẹ tại sao mình không làm cái giáo nhỉ? Cool Spear. Cũng phi các kiểu mẹ giống ấy với lìn ấy, giống The Forest đấy. Ai còn đĩ này. Ai à? Kinh đấy. Cua này cạp có vẻ đau. Nhiều đồ quá anh em ạ. Làm cái bữa hải sản của hoàng đế thôi. Ok. Đợi tí. Làm tí nước đã. Làm tí nước lẩu đấy anh em ạ. Rồi. Hè. Túm cái này lên. Khá ổn. Tí quay lại uống tiếp. Đợi nó bụng nó ổn nữa. Đâu? Con cua to quá mà nó kẹp đau đéo chịu được. Đâu? Mày dẫn luôn bạn mày ra đây. Bố mày thịt luôn. Mày chạy đâu con? Mẹ tiên sư cái lên cấp. Giật cả mình. À đây. Ê, cũng scatting. Nghe giống Green Hell vậy. Tôi thấy mùi mẹ đạo ở đây. SPD là cái gì? Tôi hết rồi. Hết SPD rồi. Nên là cái chỉ số cháy nắng luôn. Có tàu đắm. Đâu? Đây. Có này. Tôi hết mẹ đồ rồi. Ây, lại cua. Bố mẹ sợ mày quá luôn. Bố mày sợ quá. Mày không biết là tao từ đâu ra. Thịt người đâu có ăn, thịt cua. Thiếu ngủ à? Thế á?
SPD này thiếu ngủ à? Vậy đáy vậy. Đi vô mát đứng một lúc. Đây anh em bảo là thiếu ngủ. Hình như thế. Đúng rồi, cháy nắng. Bị cháy nắng. Cái đứng ở trong này nó có hồi này. Cháy nắng là dễ mất nước đúng không? Cháy nắng là mình mất nước nhanh hơn. Làm cái bếp thôi nhỉ? Làm cái bếp thôi. File 4 cái cây. Rồi tôi ra cho xem cái phao này nó có cái gì tôi cất bớt đi. Trời mẹ. Cất cái búa ở đây đi, mình chả dùng đến cái búa đâu. Lasting. Thì con cua chết tiệt này. Mẹ mày. Đồ họa nhìn chán vãi cả lìn. Rạch. Đéo hiểu luôn. Làm chỗ ngủ đi, hạn chế ra nắng. Ok, nhưng mà bây giờ phải tìm cái chỗ nào nó ngon một tí. Cái đảo này bé quá à. Giờ tôi làm cái ở đây smell meat, smell meat này, vứt đấy, đớp đã tính tiếp. Được rồi đấy. Một cái file. Cái tiếng lên ấy mày có thể nhỏ hơn không? Cái tiếng lên cấp. Cái tiếng lên cấp đậu má to vãi cả lìn. Ok tỉnh táo à? Cái đấy là tỉnh táo á? Ở đâu là hồi nè, độ cháy nắng đây này. Tôi đứng trong này nó lại tăng nè, thấy chưa? Độ cháy nắng mà. Tôi ra ngoài nắng thì nó lại trừ. Thế tôi đâu đéo hiểu. Lại hồi này. Ok, chúc ông ngủ ngon. Chúc anh em ngủ ngon. Mà này không nướng được nhiều cái cùng lúc à? Atomic up. Thế nào biết được chín hay chưa? Trời ơi, phải đi kiếm thêm nước rồi. Chỗ này có cây dừa này, để cho mình lên. Coconut. Nhảy ghê thế. Cái này có cây nữa này. Mẹ, cây nào có
Có quả thì nó toàn chui vào đéo đâu. Rồi, khát đây, tôi về tôi uống. Ấy, đừng có lăn. Đấy. Đấy. Nói chung là thoải mái, đâu có chết được đâu. Này bao giờ nó mới chết nhỉ? Bao giờ nó mới chín? Này bao giờ nó mới chín hả anh em? Để làm chỗ ngủ thôi. Tạm đồ đây. Bốn cái lá. Chặt cái cây dừa xuống này. Có chỗ cúc cực là chín. Ok. Mấy thế thì nướng lâu thế nhỉ? Nướng lâu phải lịt. Chỉ số SPF là Sun Protected Factor, là chỉ số cháy nắng. Ừ đấy, đúng mà. Đây, chỉ số cháy nắng nó đầy rồi này. Làm gì có tỉnh táo đâu ta. Cháy nắng. Đi đây. Ở đây. Vẫn chưa chín. Ở độ đéo hiểu. Rồi. 4 cái. 4 cái với lại 3 cái cây. 3 cây thì đơn giản thôi. 3 cái cây đơn giản thôi. Ở đâu rồi ta? Một cái dây thừng nữa. Đấy. Vứt đây. Xếp cái đã. Vẫn chưa chín. Ngủ phát rồi. Làm cái giá treo nướng thêm một miếng nữa. Thế à? Đây, cúc cực đây. Khát nước. Ngủ đéo thì vẫn tối này. Tắt bếp à? Này phải đi lấy thêm quả dừa nữa uống. Hết rồi. Đó. Lên. Đó. Nói chung là cũng khá dừa ấy chứ. Sinh tồn mà kiếm được dừa này như kiểu thượng đế ban phước ấy. Mà cái chỗ này nó tối quá à. Chả nhìn cái mẹ gì.
hết mất củi rồi. Chặt cái lốc này ra thì được cái gì? Sáng rồi, sáng rồi. Sáng rồi, sáng rồi. Phải canh thời gian ngủ, không thì nó thức sớm, trời vẫn còn tối. Ôi lại còn phải thế nữa. Vậy đấy vậy. Được rồi, kệ đi. À, rồi rồi rồi, hiểu hiểu hiểu. Nó lại bắt đầu nó nắng ấy. Rồi đi thôi. Tôi nghĩ là đây chả có cái mẹ gì đâu, nhưng tôi sẽ đi tìm một cái đảo nào đấy nó to một tí để mình xây. Bây giờ mình đi ra cái thuyền xem có cái gì không. Nhạc vãi đái vậy. Một con tàu cũ này. Tàu này như kiểu tàu đánh cá ấy. Tôi vừa nhặt cái gì nhỉ? Ba lô đựng được cả cái cây dừa to đùng. Vô lý. Mẹ nhạc thê thảm vậy. Ly giờ. Cũ vãi đái à. Không muốn gì cả. Đi lên trên xem nào. Gì đấy? Đèn pin. Gì đây? Tôi vứt mẹ đống thịt này đi. Ui, mẹ nắm đồ đấy. Ui, nắm đồ vãi cả lìn. Từ từ anh em ơi, thế này thì phải bớt đi. Và cái này ăn này. Này thì cất cái gì đi được bây giờ? Động cơ đi, lấy về hết. Con địch mẹ bê được cả cái hòm này mà. Địch. Mình bê được cái hòm này về mà. Thế thì đéo phải mẹ vớ vẩn đấy. Lấy mẹ hết về. Chặt lấy bánh xe chế thuyền. Đâu? Chặt bánh xe à? À nhưng mà hết mẹ chỗ ấy rồi. Hết chỗ rồi, hết chỗ. Mẹ biết thế bên kia tôi cầm mẹ cả cái hòm đấy về. Từ từ còn đồ bên trong không? Hết rồi, làm gì còn? Hết rồi. Đựng được 3 cái thôi. Biết thế cái bên kia tôi không mấy. Đấy.
luôn cả cái này. Ok, đèn pin của tôi. Rồi. Đấy. Đỡ được một slot. Thế mấy cái này mình có vứt lên thuyền được không nhỉ? Vứt mẹ lên thuyền này này. Đấy. Đấy. Vứt mẹ như này. Có đèn pin rồi đấy. Nhưng mà tôi sẽ cất bớt cái clo đi. Cái laser này không biết để làm gì. Cứ vứt ở đây. Nó còn thì nó còn, nó mất thì nó mất. Tôi quay lại lấy lốt mấy cái kia. Quăng vô hòm hết rồi BV. Cái hòm mới đựng được 3 cái thôi. Đánh này bao giờ nó mới rồi sao nhặt? Mẹ thu gom phế liệu à? Không nhặt được anh em ơi. How to nhặt. Thôi đi về. Đi ra đảo khác thôi. Nó vẫn còn nước với lại các thứ. Đi thôi. Rồi tôi xếp một cái đó. Xếp. Đi rồi. Bây giờ sang đảo nào rồi nhỉ? Tôi chả thấy có cái đảo nào nó to, nó đáng giá. Sang bên đảo bên kia xem nào. Lag vậy cái đài. Quên. Cầm cái này mới ấy được. Sang bên kia. Có cá mập nhá. Kéo từng cái một á. Đâu để treo ra đấy nào. Rìu á. Rìu đó. Đây, ra đây kéo thử nào.
Kéo được này. Nhưng mà không nhặt được thì chế cái gì được. Được chưa? Một cái này. Nặng quá sợ đéo đi được. Nào. Cái thứ hai. Cho mẹ lôi thu mua phế liệu à? Ôi, lật rồi. Thôi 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 thôi. Thôi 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 thôi. Rồi mẹ hòm đồ này. Ơ? Ở dưới này vẫn còn này. Ơ? Mẹ cái này. Cái này sida thế. Cút ra. Mẹ kẹt mẹ cái phao ở đây rồi. Mẹ không qua được, không qua được. Đấy. Mẹ nó kẹt. Kẹt vãi lìn kẹt. Boy bô. Cất cái này vào. Đấy. Lag vãi đái, game lag vãi đái. Nếu nhảy được này. Ơ kìa. Nó cứ kẹt kẹt kiểu gì ấy. Con cá mập à? Mẹ game. Đéo hiểu luôn. Rồi. Đấy, vứt cái hòn này chắc là không sao. Mà để cái bánh xe này nó đổ. Lấy ông kia thì nó cứ rìu chặt ra. Rìu mới giao được hết mà. Ông xem ông chế được cái bè hay cái gì khác chưa? Ông đâu giữ mấy cái phao này được đâu. Giữ được mà, cái này mình ấy được đấy. Băng lết này. Tôi ném cái thùng này vào. Rồi đều cho ném thùng vào. Khôn lắm. Thôi thì cất cái này vào vậy. Còn này ăn thử nào. Ui, mấy cái này hồi cả nước mà. Ngon vãi lìn nữa. Thế bây giờ cái này có nhặt không anh em? Ui, con cá to vậy. Trời. Đi vào trong này xem có cái gì không. Lo thôi anh em ạ. Cờ lo vớ vẩn thôi. Cái búa nữa này. Búa mình có rồi. Thôi bỏ mẹ đi. Đéo cần nữa.
Gì đây? Mắt vãi liền thế. Qua được không? Nếu được rồi. Toang rồi. Ui rồi cá mập. Lên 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 lên. Mẹ nó cá mập nó cắn. Chơi mình phát đau vãi đái. Được rồi, bây giờ đi bừa sang cái đảo bên kia đi. Cái đảo bên kia nhìn có vẻ cây cao rồi. Gom mấy cái bôn với cái bánh xe lên đảo nghiên cứu chế thuyền. Chế thuyền. Quay lại cái đảo này nhá. Quay lại cái đảo này xem. Ui lật. Một cái thì chắc là chở được. Có khi rơi á. Có cái ống nhòm lấy chưa? Hình như là lấy rồi. Này để tôi xếp lại. Ui nó lật. Thôi được rồi. Kệ đi. Ở đây, quay vòng tròn à? Khổ tôi quá. Nhấc lên coi. Ok chưa? Mẹ trống cha trong tranh, nhìn nguy hiểm vãi đái. Trời ơi. Chèo nhanh lên. Con này tôi cảm giác nó cứ đạo nhái cái con Green Hell kiểu gì ấy. Nhở? Cảm giác thế. Đây. Rồi. Bánh xe này. Rồi. Ta sẽ trên vục mà vứt đồ ở đây. Đấy. Được chưa? Bây giờ là nghiên cứu xem là làm cái thuyền thủng gì chưa. Đây. Cái này là đồ thôi. Săn này. Cái này là bẫy à? Thuốc à? Cung này. Bridge scrap. Spear gun. Súng spear này. Vãi đáy vậy.
Fire speed. Có khi là lấy cái đây, lấy cái búa ra. Đây là cái nền tường. How to làm thuyền. What giờ làm thuyền? Táp vua. Green Hell đạo nó thì đúng hơn á. Thế hả? Green Hell ra sau sao nhỉ? Tôi nhìn nó cứ giống nhau, cách lối chơi với lại. Gom 3 cái bánh xe. Vãi nịt, kéo một cái đã mệt vãi cả lìn rồi. Được rồi, tôi bơi mẹ đi cho nhanh. Cất cái ấy vào đã, cất cái mái chèo vào đó. Nói chung là vẫn còn nhiều đồ ăn lắm. Vãi cứt thật vẫn còn phải. Lôi hết bánh xe về. Thế lại còn phải cấp độ gì nữa hả? Healthy máu đang cộng. Đấy. Cấp độ gì hả anh em? Đâu biết là cấp độ gì. À đây. Đây còn có cả cấp độ nữa thì bố đời quá. Nhạc nghe kiểu mẹ thảm vãi đái nhỉ. Nghe kiểu mẹ như kiểu nếu bao giờ được về nhà ấy. Đấy, thế này nó nhanh mẹ chở kia lâu vãi lìn nữa. Cầm cây búa lên mới xây được đâu. Đấy, nó toàn ra mấy cái này không à. Không có tàu nhá. À đây rồi, đây. Vừa 2 đây. Đây. Thấy rồi. Đây. Wood rat floor. Flank rat floor. Cái bô này cũng làm được à? Vãi đái nhỉ. À đây. Một cái dây thừng. Mình cần thêm một cái dây thừng. 2 cái. Mình cần thêm một cái dây thừng. Dây thừng tự đi làm thôi. Phải có làm để mới có ăn chứ. Nếu đợi ăn sẵn rồi anh em ạ. Không làm là mình ăn ầu uầy ạ. Nhặt nhanh vãi đái. Chế luôn 2 cái đi. Fruit. Chả biết fruit thì ăn được không? Rốc này thoải mái đầy. Nếu cần.
Crafting. Chế luôn mấy cái. Thêm được cái nữa đấy. 3 cái luôn. Đấy. Building vehicle. Chế cái này à? Rồi sao nhặt được cái này lên để mà grab. Hả? Level 3. À, giờ building của mình phải lên level 3 cơ. Được rồi, xây thêm nó chó này, xây thêm cái bếp đi, làm một cái bếp ở ngoài này cho nó thoáng đãng. Làm một cái bếp đi. Farming story consume coconut flask đấy. Rồi, thế thì làm luôn một cái coconut flask đi, tiện đây. Nào. Rồi. Má mày. Cái gì đấy? Vớ vẩn. Coconut flask. Building. Vehicle. Farming. Story. Consume. Đây. Vãi trưởng. Nhà mẹ này đây. Đấy. Ok chưa? Bây giờ cái này là vứt ở đây. Có cái đèn kìa. Đấy. Lantern này. Cái này nhìn như đống củi ấy. Ui, mẹ sáng thế. Bố đời vậy. Cái này có phần trăm không? Hình như là không có phần trăm. Ngon anh em ơi. Ngon vãi lìn luôn. Whole air turn up. Whole air turn on. Hình như là nó không ấy đúng không? Nó bất tử đúng không? Mẹ không có ấy mà. Hình như không có durability mà. Không có độ bền mà. Cái mẹ đây đi. Cái này có bình xăng đây, ống nhòm này. Ai ra? Mẹ bố đời quá. Được. Mấy cái này cất đi. La bàn các thứ thì cất đi. Lấy mấy cái đồ chế ra này. Đèn pin các thứ này. Mấy cái đồ này chế ra, vứt ra. Đấy, mấy cái đồ dùng thì mình hay vứt hết vào trong một cái như thế này. Đấy. Cái này để bên này. Đó. Kể ra có mấy cái hòm gỗ ok phết đấy. Nào, bây giờ làm một cái hứng mưa đi. Hay là cái bếp nhỉ? Là cái bếp trước đi. Con game này không có mưa hay sao nhỉ? File. Rồi tìm file đã. Tôi làm một cái file. Rồi nhặt cây về làm.
Cái đéo chi chi đấy. Kinh vậy đấy. Đêm hôm có mấy cái tiếng lạ lạ mày. Có bão thôi á? Đèn thần, đèn bố đời, con này còn ốp hơn cả cái con bật lửa trong trong The Forest. Má bá vãi cứt. Làm cái file này. Vứt lại một cái file ở đây. À không. Từ. Tôi đang muốn làm một cái vòng. Tôi đang muốn làm cái vòng 5 pit cơ. Đây này, cái 5 pit này. 3 cục đá. Có thế là nó bắt mình nhặt cái này lên à? Làm sao nhặt được lên? Mẹ trả lại mỗi cây, vãi cả đái. Ô tiền sư. Mày lừa tao. Kill Spear. Xếp cái đã. Má nó được mỗi cái. Bốn cây là mắc à? Hết chỗ à? Đèn chạy bằng niềm tin. Đúng đèn vãi lìn luôn. Bố đời quá. Có thể là như nào? Stone này. Ném mẹ đi. Ok. File. Thế nào là phải xây à? Làm cái hứng nước nó tự có nước. Ô thế túm lại là đi mẹ, thế là mình phá oan cái đấy à? Đi mẹ lú vãi lìn rồi. Đâu rồi? Đá đâu? Đặt 3 cục đá. Được cái con game này nó lại theo cơ chế slot đồ chứ nó không theo cơ chế cân nặng như con Green Hell nữa nên là. À đây. Vòng đá. Đó, nó phải thế. Lại game mới à? Lại game mới. Auto châm. À đấy. Đéo hiểu sao rùi xuống đất ạ. Để lửa rồi kiếm đồ làm vòng sau. Được rồi. Cái này nó làm cũng dễ thôi mà. Rồi, cái này ném ngay đây đi. Đéo hiểu sao cái đồ này mà rùi được. Ui, mẹ đói lâu lắm. Này còn lâu mới hết. Mấy cái đồ này ném mẹ đây. Gasoline. Mẹ để đây liệu có cháy, có nổ không? Đéo nổ. Cái vô lý. Clo với lại cái này. Mình cất cái băng đết vào. Rồi, bây giờ mình làm cái nước, mình vừa có cái ấy rồi. Vừa có cái bình nước rồi. Đâu nhỉ? Vừa ném vào cái thùng đéo nào đây. Đây có cái côn nắp này rồi. Làm một cái thùng nước. Water. Một clo, 3 đá, một cái
lá, một cái cờ lo, một cái cờ lo, 3 đá một lá, một cái lá vừa nãy mình chặt tầng thừa mà. Bên này này, đây, vẫn còn slot. Có đá không? Đá bên này. Nắm tiền mua game thế. Ôi mẹ. Anh em donate cho là chủ yếu để mua game mà bạn. Anh em donate để mua game về phục vụ stream, phục vụ anh em mà. Phải mua game chứ bạn. Được rồi đấy. Làm cái quarter skin đây. Để ngay trên này. Điều có gì? À có nước này. Điều có gì? Khổ. Tôi đéo hiểu là cái lá này nó có cái tác dụng gì nữa. Cái lá này có tác dụng gì trong cái bộ mẹ hứng nước này. Cái vải thì lọc rồi. Lá này đúng là phải lấy để ở trên thì nó hứng nước chứ. Mẹ steal enemy. Kiếm cái gì ăn nào. Con cua lúc nãy đâu. Còn cái gai này cẩn thận nhá. Coi công thức chế máy tàu. Nhưng mà chưa đủ cấp. Nãy tôi xem rồi nhưng mà chưa đủ cấp. Đây. Vừa hai này. Đây này. Tàu đây. Gắn động cơ các thứ đúng không? Ráp motor đây này. Ráp. Đây cái thuyền này tôi sẽ làm cái thuyền ấy trước. Hay là làm thuyền gỗ. Ráp bay. Wood ráp bay. Có cái thùng ấy này level 3 mới chế được cơ anh em ạ. Đây này, cái này này. Cái level 3 mới chế được. Lá động xương em ơi. Nhưng mà em biết rồi, nhưng mà cái lá động xương thì phải để ở trên chứ nhỉ. Để ở trên xong rồi nè. Nếu hiểu nước ở đâu ra tự nhiên mẹ có này. Cái mẹ đi. Có uống là được rồi. Fill the wood steel with hoặc balm floor, balm front. Nào, thế thì cái tấm này, mấy cái tấm này vứt ở đây ấy. Gỗ cái này ném ở đây. Đấy. Mình rồi. Mình làm cái ráp bay này, nhưng mà level 3 mới được. Bao giờ để biết được cái này nó lên cấp nhỉ? Chế mẹ cái ráp bay ở trước nhờ. Hay ra là mấy cái quả kia đi. Rồi ra tôi đập mấy cái quả kia. Chỗ thuyền đắm có cái mấy cái bôn. Ở đây, để tôi ra tôi lấy. Làm mẹ cái bôn đấy thử xem nào. Làm mấy quả bôn cũng được. Đây.
Bắn mẹ ở đâu rồi? Đâu rồi? Con cá to. À đây đây đây. Nó nổi lên này. Đây rồi. Cái đéo này toàn máu ấy này. Mẹ bơi này dễ bị cá mập tập lắm này. Thôi cố gắng. Nghe nhạc này chắc là cá mập lại định ra rồi. Điếc mẹ đỏ lừ này. Mấy cái hòm gỗ ông nhớ nhặt luôn. Ai ôi, biết ngay mà. Con chó này. Không mất nhiều máu lắm. Mấy cái hòm gỗ nhớ nhặt luôn, nó giúp ông mở rộng kho chứa. Rồi tôi biết rồi. Có hòm mà tôi cầm về ngay. Đây này, tôi để được 2 cái ở đây rồi. 5 cái ở đây. Bomber. Thuyền đấy. Các cả thuyền bóng. Tịt, nhìn lởm vậy. Lởm thực sự luôn. Tôi nhìn như cái đống đéo gì ấy. Cái này mà là cái thuyền hả? Thôi làm con cua đi. Xây cái sàn nữa để mới ngồi được. Đâu xem nào. Cái này là cái phần dưới rồi đúng không? Mưa rồi, mưa rồi, mưa rồi. Liệu có tắt bếp không? Đây. Phở lanh, chưa đặt được. Làm cái wood wrap này. Làm cái wood đi. Thiếu gì nữa? Ở đây. Đâu rồi? Đi. Má. Quên mất không kéo nó vào. Về đây em ơi. Mày định đi đâu hả? Ôi. Ở đây em ơi. Lên đây. Lên đây. Rồi. Ủa. Ai sao? Spay to claim. Nói chung là cùi hơn cả cái phao. Để ăn thua. Nhưng mà cái này là hình như là cho các thứ vào được.
cho động cơ các thứ vào được. 3 ngày sống rồi này. Ráp Archer. Vãi cả neo đá. Buồm này. Làm cái ấy trước này. Tôi sẽ làm cái lèo trước. À, mưa thế này nhiều nước lắm đấy. Uống thử phát. Đấy. Hết nước rồi. Chúc kênh mau chóng phát triển. Ok, cảm ơn anh em. Cảm ơn ông nhá. Cảm ơn ông luôn ủng hộ tôi. Cảm ơn anh em lúc nào cũng ủng hộ tôi. Còn cái cây để làm ấy không nhỉ? Cái dây. Anh em bảo là cái dây nó hồi lại mà. Cái dây nó spawn lại mà. Đấy. Đặt và ghép rộng ra. Thế á? Ghép được với nhau hả? Được đấy, được đấy. Ổn. Thế bây giờ tôi ghép cái bóng đấy với lại cái lốp có được không? Tôi làm nhưng mà chưa lên cấp 3. Tôi biết là kiểu gì. Được hết à? À, thế thì ngon. Ok, thế thì ngon đấy, thế thì ngon. Tôi làm thêm chỗ này nó ít cái cây ấy quá à. Ít cái cây làm dây quá. Rồi. Thế thì bây giờ phải thêm mỗi lần mình mở rộng ra là mình lại phải thêm một cái ấy à? Thêm một cái bè to đúng không? Thêm một cái bên dưới đúng không? Vehicle này. Đúng rồi, cái này phải cấp 3. Mà làm cái gỗ này thì ấy quá. Vừa gì rơi? Bằng tuổi làm thêm đủ thứ mà không đủ PC 10 củ. Mà bây giờ có 30 củ. Thì cũng tích cóp thôi à. Cũng vừa làm thêm vừa tích cóp, mỗi tháng được khoảng 1-2 triệu, 3 triệu. Tích cóp dần vào, hôm nào tháng nào hên thì được 3 triệu, 4 triệu. Tôi cũng làm online ấy. Làm online rồi là làm phụ bếp ấy. Hết phụ bếp rồi online rồi là nói chung là cái đợt đấy cày ghê. Làm đủ mọi thứ để kiếm tiền. Rồi. Thì được chứ nhỉ.
Wrap canopy. Rồi mình đi thêm một cái đây. Sao đảo khác kiếm về á? Kiếm dây về á? Ra Trần Duy Hưng làm 1 tháng thì cũng 20 triệu đấy. Mẹ, ra Trần Duy Hưng tôi mà làm được thì ra ngay. Không nhá, không làm cái vua kia nhá. Làm cái này. Thế nào đây? Ủa? Không được à? À đây. Rồi. Ok đấy. Nhìn lởm nếu chịu được nào, ra thử xem nào. À nhưng mà không được. Không được, từ em ơi, quay lại. Đã có chèo chủng chéo đâu mà. Nhìn này, vào đây. Đây. Đây là con nhà người ta. Vậy con đây là con nhà mình. Đấy. Làm bằng gỗ đi dễ làm. Làm bằng gỗ cái bay ấy gì. Cái bay của nó đi. Cái này à? Đây là nhiều phết đấy mẹ. Này thì phải chắt góp bên các đảo về. Mỗi đảo nó có một cái đảo nhỏ nhỏ như thế này, mẹ cũng chắt góp lâu phết đấy chứ. Thôi coi, đôi khi là cái chỗ này tôi sẽ làm một cái đảo chính. Rồi mình đi chỗ đảo khác mình lấy đồ về. Vẫn chưa uống được full cái nước để mấy. Nhìn. Chặt gỗ xây to ra. Bút rát bay. Cái này là cần cây nhỏ mà. Cần cây nhỏ mà. Đâu ấy được đâu. Chặt hết cái đống này ra. Ghi tọa độ vào không lại không về được. Xem tọa độ ở đâu đấy. Không, chặt khúc dừa ra cây nhỏ. Mẹ một cái khúc dừa lấy tôi chặt mãi đéo ra. Thôi chặt cái cây này, đằng nào cái cây này có làm gì đâu. Không chặt được. Mười 16 cây. Thừa mẹ luôn. Sao không được nhỉ? Nó không cùng loại à? Không cùng loại hay như nào? Có địch. Đi. Như lìn ạ. Mẹ cái này nó cứ trôi ạ. Điên đéo chịu được. Mẹ nhỉ nó. Cáu thế. Đạch. Trời ơi, sao mày lại trôi. Đi, đã rách lại còn nát nữa.
Đéo hiểu kiểu gì ạ. Đạch mẹ, tại cái kia nó trôi kìa. Đạch mẹ, cay thật. Ha. Ôi trời ơi. Thôi, hôm nay chúng ta chơi đến đây thôi anh em ạ. Mẹ, trời ơi. Má, sắp hết mẹ nó, tôi chặt sắp nát mẹ mất cái đảo này. Cái đảo này nó được có mấy chục cây à. Chặt hết bố nó gỗ rồi. Thôi, hôm nay chúng ta dừng tại đây thôi anh em. Má, nhìn hai cái. Thôi, chúng ta về xếp cái. Nghỉ thôi anh em ạ. Đéo hiểu kiểu gì mẹ. Bố tổ. Đấy, thành ra là tôi lại có mẹ nó ba cái ba cái ba cái thuyền. Thôi, hôm nay chúng ta dừng tại đây thôi. Rất cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi và ủng hộ. Ok, giờ thì bye bye. Hẹn gặp lại anh em trong các buổi livestream lần sau. Bye bye. Chúc em ngủ ngon.